Chào các bạn, rất vui được gặp lại các bạn. Hôm nay thì mình xin chia sẻ cùng các bạn cái sản phẩm mới của mình. Đây là một chiếc máy bắt vít từ Banggood các bạn ạ. Cái sản phẩm này thì nó là một cái thương hiệu riêng của Banggood. Cái tên sản phẩm là Top Shark cá mập. Mã sản phẩm là TSPW1. Đóng gói của sản phẩm thì rất là đơn giản các bạn. Sử dụng hộp giấy để tiết kiệm chi phí. Bây giờ mình sẽ mở bên trong các bạn coi nha. Ở bên trong thì chúng ta có một chiếc máy này, một cục sạc, sách hướng dẫn sử dụng. Đây là phiếu bảo hành của sản phẩm các bạn ạ. Cái sản phẩm này nó được bảo hành 12 tháng nha các bạn. Đây là sách hướng dẫn sử dụng của sản phẩm các bạn ạ. Để mình coi nào. Cũng không có gì nhiều các bạn ạ. Một vài cái chú ý thôi. Cách vận hành thôi. Đây là cái thông số kỹ thuật của máy này các bạn. Cái module của sản phẩm là TSPW1 này. Cái điện áp hoạt động là 18V. Tốc độ không tải là 4.200 vòng một phút. Thời gian sạc từ 1 tới 1,5 giờ. Đây là nhân vật chính của chúng ta ngày hôm nay các bạn. Chiếc máy bu lông kiêm bắt vít 2 trong 1. Mình rất là thích cái thiết kế này, rất là tiện lợi các bạn ạ. Các bạn có thể thấy chiếc máy của chúng ta được hoàn thiện rất là đẹp đúng không ạ? Mình rất thích cái màu cam này các bạn. Trên máy thì có một cái đèn báo pin các bạn. Đây là cái đèn báo pin này. Và có một cái nút để cho chúng ta điều chỉnh cái tốc độ các bạn. Đó, tốc độ nhanh, tốc độ chậm ở đây. Máy có 2 cấp chỉnh lực nha các bạn. Máy thì thiết kế rất là chắc chắn các bạn, cầm rất là đầm tay. Ở đầu máy thì chúng ta có một cái vòng silicone này để bảo vệ các bạn ạ. Và có một cái chụp nhựa, cái chụp này giúp cho máy đẹp hơn. Chứ cái tính năng bảo vệ ở đây thì nó cũng không có nhiều các bạn ạ. Dưới này chúng ta có một cái đèn nét các bạn, cái đèn nét của máy khá là sáng. Các bạn thấy không? Rất là sáng. Khá là ok các bạn, nó sẽ giúp chúng ta có thể làm việc trong những cái môi trường thiếu sáng. Đây là cục pin của máy các bạn ạ. Cục pin của máy thì có cái dung lượng là 1500 mAh. Mình nghĩ cái thông số này nó hoàn toàn chính xác các bạn ạ. Một số máy Trung Quốc thì ghi cái dung lượng khá là cao nhưng mà nó thường là cái dung lượng ảo. Với một chiếc máy mà ghi cái dung lượng pin cỡ 1500 mAh này thì các bạn hoàn toàn có thể yên tâm nha. Chắc chắn nó sẽ là 1500, nó sẽ không thể ít hơn được. Đây là cái cục sạc của máy các bạn ạ. Cái cục sạc của máy, cái điện áp ra là 21V này. Và cái dòng sạc của nó là 1,2A, cũng hơi là thấp. Điện áp hoạt động của chiếc sạc này thì là từ 100 tới 240V. Bởi vậy thì các bạn có thể sử dụng ở bất cứ cái thị trường nào trên thế giới nha. Trên cục sạc thì có một cái đèn báo pin các bạn ạ. Bây giờ mình sẽ sạc thử pin cho bạn coi nha. Giờ mình sẽ cắm thử nha. Sau khi cắm sạc thì cái sạc nó sẽ báo đèn đỏ các bạn ạ. Nó báo đèn đỏ là cái viên pin của chúng ta nó chưa đầy và nó đang được sạc. Khi nào sạc đầy thì cái đèn này nó sẽ chuyển qua màu xanh nha các bạn. Quay trở lại nhân vật chính của chúng ta ngày hôm nay thì bây giờ mình sẽ tháo thử cái máy này ra các bạn. Để coi là cái máy mới này, cái thương hiệu mới này thì nó có gì ở bên trong nha. Để xem là nó được thiết kế có ngon lành không. Chúng ta sẽ bắt đầu ngay bây giờ. Để tháo máy thì chúng ta sẽ cần tháo cái chụp nhựa này ra nha các bạn. Đó, các bạn nhấc này ra. Ở trên này thì sẽ có 4 con ốc này. Và ở trên thân máy có các con ốc ở đây. Các bạn sẽ tháo hết những con ốc này ra. Vậy là được nha. Bây giờ mình sẽ tiến hành tháo tất cả những con ốc ở trên máy ra. Đây là cái cụm T của máy các bạn. Cái chất thép ở trên này trông rất là đẹp các bạn. Cái khả năng là thép tung xeng giống như các cái phiên bản lần trước. Đây là bên trong của cái lắp che các bạn. Cái thanh sắt này các bạn thấy không? Nó hơi lồi lên một chút. Nó sẽ lồi lên một đoạn như thế này. Đó. Cái cụm T nó sẽ làm vào như thế này nha các bạn. Đây là cái cụm búa của máy này các bạn. Gia công rất là sắc sảo các bạn, rất là đẹp. Lò xo khá là lớn này. Bởi vậy thì cái mo men xoắn của nó cũng rất là ổn các bạn. Nó rơi vào đâu đó khoảng 380 Nm. Đây là các cái bánh răng dẫn động này, được bôi mỡ rất là nhiều nha các bạn. 3 bánh răng. Hầu hết các cái máy bu lông thì nó đều có 3 bánh răng hết các bạn. Đây là cái cụm motor của máy này. Bây giờ mình sẽ tháo tiếp ra nha, để coi cái mạch nó như thế nào.
Đây là cái cụm motor của máy các bạn. Cái dây đồng này cũng tương đối là lớn đấy các bạn. Đây là cái cò điều tốc của máy các bạn. Cái thông số của cái cò điều tốc này FA2 16, chắc là 16 ampere các bạn. Cảm giác bấm cũng rất là ok. Đèn nét không có gì cả. Máy thì sử dụng cái động cơ không chổi than nha các bạn. Đây là cái dây điện này. Cái dây điện này thì cũng tương đối là to các bạn. Nhưng mà cảm giác nó bé hơn cái phiên bản lần trước mình đã mở ra một chút. Đây là cái bo mạch của máy các bạn. Cái bo mạch này thì được đổ keo epoxy rồi. Cái việc đổ keo này thì giúp cho chiếc máy của chúng ta có thể hoạt động trong cái môi trường ẩm ướt cũng như là cái môi trường có nhiều bụi. Mặt sau này được làm bằng nhựa luôn các bạn. Những cái phiên bản khác thì nó sẽ được làm bằng nhôm, hoặc là những cái máy mà nó có cái công suất cao hơn đó thì cái mặt đằng sau này sẽ được làm bằng nhôm để cho cái khả năng tản nhiệt nó tốt hơn. Cấu tạo chiếc máy của chúng ta thì cũng rất là đơn giản các bạn ạ. Bởi vậy thì trong cái quá trình sử dụng, nếu như mà nó có hỏng hóc thì cái việc thay thế hay là sửa chữa thì cũng rất là đơn giản. Bây giờ mình sẽ tháo cái viên pin này ra để coi bên trong viên pin này nó cấu tạo như thế nào nha các bạn. Đây là bên trong viên pin của máy các bạn ạ. Viên pin của máy thì sử dụng hai cái MOSFET các bạn. Nếu như các bạn có thêm một con MOSFET nữa, các bạn có thể hàn vào đây thì cái dòng xả của pin nó sẽ cao hơn các bạn ạ. Nói chung thì nhà sản xuất họ đã tính hết cả rồi. Cái máy bu lông này thì nó chỉ cần sử dụng hai con MOSFET là ok rồi. Cái mạch này trông đi thôi cũng khá là ngon nha các bạn. Mình sẽ nhấc nó ra xem nào. Đây là viên pin của chúng ta các bạn ạ. Cái viên pin có dung lượng là 1500 mAh, 10 viên pin ở đây. Nói chung là rất là chuẩn nha các bạn. Cái pin thì được sản xuất ngày mùng 5 tháng 9 năm 2020 các bạn. Và phía trong cái mạch này các bạn có nhìn thấy một sợi dây đây không? Cái dây này mình đang chỉ này. Đó, đây chính là cái cảm biến nhiệt độ nha các bạn. Chỗ này cái đầu vít của mình này hơi nhỏ, có thể các bạn nhìn nó hơi khó. Đó, cái này chính là cái cảm biến nhiệt độ các bạn. Nói chung là cái viên pin của máy cũng khá là xịn nha các bạn. Có cảm biến nhiệt độ các thứ đàng hoàng. Đó, rất là ngon. Đây là tất cả những gì bên trong chiếc máy của chúng ta các bạn ạ. Nói chung là cái mức giá thì cũng rất là ok. Lát nữa mình sẽ để cái link ở bên dưới phần mô tả của clip để các bạn có thể tham khảo. Bài kiểm tra thực tế thì mình sẽ gửi tới các bạn ở một clip sau, bởi vì cái clip ngày hôm nay nó cũng tương đối dài rồi. Hy vọng qua clip này các bạn có thể lựa chọn được cái sản phẩm nó phù hợp với nhu cầu sử dụng của bản thân. Hẹn gặp lại các bạn ở trong các cái clip tiếp theo. Chào các bạn.